Cá hồi béo ngậy chứa lượng calo cực cao, chỉ một miếng cũng đủ để hương vị đọng mãi nơi đầu lưỡi. Khi thức ăn dồi dào, gấu nâu sẽ điên cuồng ăn ngấu nghiến. Từng hạt trứng cá căng tròn, đầy đặn, vỡ tung ngay khoảnh khắc lớp màng bị răng nghiền nát. Dòng nước ngọt béo lan khắp khoang miệng, dư vị kéo dài bất tận. Xé lớp da cá ra, bên trong là mỡ cá mềm mịn, béo ngậy. Mỗi miếng đều là một bữa tiệc năng lượng đúng nghĩa. Chúng sẽ ưu tiên ăn những phần giàu năng lượng nhất, còn phần thịt cá còn lại thì bỏ luôn, để bảo đảm mọi bộ phận trên cơ thể đều được lấp đầy bởi mỡ. Chỉ khi tích đủ một lớp mỡ dày như áo giáp, chúng mới có thể sống sót qua mùa đông dài lạnh giá. Để bảo vệ ba con non, gấu mẹ Luna đã lao vào một trận ác chiến với gấu nâu đực. Dù bảo vệ được con mình, nhưng bản thân Luna lại bị thương nặng. Với tình trạng hiện tại, nó hoàn toàn không thể săn mồi. Ở vùng đất khắc nghiệt này, bất kỳ vết thương hay bệnh tật nào cũng có thể đe dọa tính mạng. Huống chi lúc này nó còn phải nuôi ba con non. Bỗng nhiên, trong không khí thoảng đến một mùi hương hấp dẫn. Phía trước bất ngờ xuất hiện một con cá voi mắc cạn. Dù xác nó đã bắt đầu phân hủy, nhưng bên trong vẫn còn vài tấn mỡ có thể ăn được. Không may là cái xác ấy đã bị một con gấu nâu đực chiếm giữ. Xuất phát từ ưu thế sức mạnh, nó được quyền ăn trước. Còn những con gấu nâu khác, dù đói đến đâu, cũng chỉ có thể nằm yên một bên chờ đợi. Luna rất muốn chen vào đó, chỉ cần ăn được một miếng thôi, nó cũng có thể giải quyết được khó khăn trước mắt. Nhưng rõ ràng gấu nâu đực không có thói quen chia sẻ thức ăn, trừ khi giống như con cái kia có thể đem lại cơ hội giao phối cho nó. Vì lớp da cá voi quá dày và cứng, chúng chỉ có thể thò vuốt vào bên trong, liên tục khuấy đảo, rồi moi ra những dải mỡ dài như sợi mì để ngấu nghiến một cách ngon lành. Khi con đực đã ăn no, nó sẽ bắt đầu giao phối. Với Luna, đây dường như là một cơ hội để kiếm ăn. Nào ngờ, một con gấu đực cường tráng khác lại xông tới. Nó chính là kẻ đã cắn Luna bị thương, kẻ sát hại gấu con, cũng là bá chủ trong giới gấu nâu. Một cuộc tụ hội lớn thế này, sao nó có thể vắng mặt cho được? Nhưng với tư cách kẻ chiếm giữ, con gấu đực này cũng không dễ dàng nhường thức ăn và con cái cho kẻ khác. Gia đình Luna chỉ có thể tiếp tục chờ đợi. Những trận chiến vì thức ăn và quyền giao phối như thế này đều có thể mất mạng. Chỉ kẻ mạnh hơn mới có thể giành lấy toàn bộ tài nguyên. Rõ ràng kẻ sát hại gấu con đã giành chiến thắng áp đảo. Nó tiếp quản quyền ăn trước cùng quyền giao phối. Luna không thể mạo hiểm cùng các con, nó phải nhanh chóng đưa con rời khỏi đây. Là lần đầu sinh con, giờ Luna mới thực sự hiểu nuôi con vất vả đến mức nào. Suốt tròn 6 tháng kể từ khi con chào đời, nó thậm chí còn chưa được ăn một bữa no ra hồn. Thức ăn vẫn là vấn đề lớn nhất lúc này. Luna đói khát dẫn đàn con đi về phía bãi biển. Nó lờ mờ nhớ rằng mỗi khi thiếu thức ăn, mẹ nó luôn đưa nó đến đây kiếm ăn. Khi thủy triều rút xuống, bên dưới bãi cát lộ ra là một món ngon không gì sánh được. Khứu giác của gấu nâu nhạy gấp 7 lần chó săn, có thể chính xác đánh hơi được sò vùi dưới cát sâu 20 cm. Sò bơ có phần thịt béo ngậy, giá trị dinh dưỡng cực cao. Đây cũng là bữa ăn ra hồn đầu tiên của Luna kể từ khi kết thúc ngủ đông. Những gấu con vô cùng tò mò về các loài nhuyễn thể trên bãi biển, chỉ là lần đầu tiếp xúc nên rõ ràng chúng vẫn còn lúng túng. Mỗi con sò chỉ chứa khoảng 20 calo, Luna phải ăn ít nhất 2.000 con mới có thể no bụng. Nhưng mực nước đang dâng lên nhanh sẽ không cho chúng quá nhiều thời gian để ăn. Nguồn năng lượng vừa mới bổ sung ấy, Luna lại phải chuyển hóa thành sữa để nuôi con. Những con sò nhỏ bé tuy không thể làm no bụng, nhưng lại là nguồn thức ăn ổn định nhất lúc này. Đột nhiên, một mùi quen thuộc theo gió ập tới. Vì mùa giao phối vẫn chưa kết thúc nên con gấu nâu đực vẫn bám theo không buông. Còn ba con non của Luna sẽ bị nó xem như chướng ngại cản trở việc giao phối. Trước sự áp sát của con gấu đực, Luna vội vàng dẫn các con rút lui. Do cánh tay bị thương, Luna rất khó dẫn các con thoát khỏi cuộc truy đuổi. Vì thế, nó liều mình lao xuống dòng sông chảy xiết. Nhưng hành động tưởng như thoát hiểm này thực ra cũng chẳng hề an toàn. Cơ thể nhỏ bé của gấu con rất khó chống nổi sức nước dữ dội. Dòng chảy khổng lồ đã cuốn con non nhỏ nhất khỏi tầm mắt Luna. Đến khi vào được bờ, nó mới phát hiện thiếu mất một con. Con non nhỏ nhất đã biến mất không còn tung tích. Việc cùng lúc nuôi ba con non vốn đã quá khó với Luna. Nó thậm chí không có thời gian để đau buồn vì đứa con đã mất. Nỗi đau mất con khiến Luna quặn thắt cõi lòng. Nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp diễn. Nó chỉ có thể tiếp tục dẫn các con đi tìm thức ăn. Còn con gấu đực thì không hề có chút thương xót nào. Nó sẽ bám theo mãi cho đến khi giao phối xong với Luna. Vào lúc giao mùa xuân sang hè, cánh tay của Luna đã hồi phục.
Cuộc sống tuy vẫn gian nan nhưng nó vẫn bảo vệ được mạng sống cho các con. Luna dẫn đàn con đến gần cửa sông ven biển. Chỉ vài tuần nữa là mùa ngủ đông bắt đầu. Muốn cả nhà sống sót qua mùa đông, chúng phải tích lũy đủ lượng mỡ cần thiết tại đây. Nhưng nguồn thức ăn của chúng lại đang ở tận vùng biển xa của Thái Bình Dương. Vào tháng 6 hàng năm, cá hồi sẽ bắt đầu một cuộc di cư vĩ đại đầy rủi ro sinh tử. Trong giai đoạn này, chúng sẽ ăn thật nhiều giáp xác nhỏ và sinh vật phù du để chuẩn bị đầy đủ cho hành trình di cư dài đằng đẵng. Khi cơ thể hoàn toàn trưởng thành về mặt sinh dục, chúng sẽ theo bản năng quay về nơi mình sinh ra để sinh sản. Trong quá trình di cư, chúng sẽ dừng lại một thời gian ngắn ở vùng nước giao thoa giữa biển và sông để hệ thống điều tiết ở mang và thận dần chuyển đổi trạng thái, hoàn tất quá trình thích nghi từ nước mặn sang nước ngọt. Quá trình này còn được gọi là thích nghi độ mặn. Nhưng trước khi cá hồi cập bến, chúng vẫn phải tiếp tục chịu đói. Từng đàn gấu nâu lần lượt kéo về cửa sông tụ tập. Không con nào muốn bỏ lỡ bữa tiệc cá hồi chỉ có một lần mỗi năm. Ngay cả những con sói xám đói khát cũng kéo đến. Trong lúc chờ đợi, gấu nâu trưởng thành thậm chí còn đánh nhau vì một vị trí bắt cá lý tưởng. Một vị trí tốt sẽ giúp chúng đón được đợt cá hồi đỏ đầu tiên. Còn Luna không thể đưa con đi tranh chỗ với những con đực. Gia đình ba mẹ con chỉ biết đứng nhìn từ một bên. Sau 2 tuần thích nghi dọc đường, đàn cá hồi đồng loạt tiến về nơi sinh ra của chúng. Một bữa tiệc cá hồi hoành tráng sắp sửa bắt đầu. Thủy triều bắt đầu dâng lên, báo hiệu mùa cá đang tới. Những con gấu nâu đầy kinh nghiệm lần lượt bước vào vị trí bắt cá. Dòng cá dữ dội ồ ạt kéo đến. Những con gấu nâu đã đói suốt thời gian dài bắt đầu săn bắt. Khi có thể ăn thỏa thích, chúng sẽ bắt đầu ăn ngấu nghiến. Cá hồi béo ngậy chứa lượng calo cực cao. Chỉ một miếng cũng đủ để hương vị đọng mãi nơi đầu lưỡi. Sau những ngày tháng phải ăn uống kham khổ, cuối cùng mùa thức ăn dồi dào cũng đã đến. Mọi con gấu nâu đều có thể hưởng lợi từ đó. Cá hồi vào thời điểm này là béo nhất, cơ thể tích đầy mỡ cùng những hạt trứng cá căng mọng. Chỉ cần bóp nhẹ, trứng cá màu cam đỏ sẽ lập tức trào ra. Một con cá hồi chứa tới 4.000 calo. Chỉ cần 25 con là đủ đáp ứng mức tiêu thụ đỉnh điểm 100.000 calo mỗi ngày. Nhưng những con gấu nâu tham ăn mỗi ngày phải săn ít nhất hàng trăm con cá hồi. Khi thức ăn dư dả, chúng chỉ ăn trứng cá cùng phần da cá dầu mỡ, còn phần thịt thì bỏ lại. Sói xám không có kỹ năng bắt cá, nhưng nhờ những gì gấu để lại, chúng vẫn có thể ăn được phần thịt cá ngọt thơm. Luna đói khát nhìn món ăn ngay trước mắt, cuối cùng vẫn không thể cưỡng lại sự cám dỗ. Nhưng một khi nó rời đi, những gấu con sẽ rơi vào tình trạng không ai trông chừng. Điều đó lại tạo cơ hội cho bầy sói xám. Dù gấu con còn nhỏ, nhưng chúng đã có khả năng phản kháng. Nghe thấy tiếng kêu của con, Luna lập tức chạy tới ứng cứu. Nhìn thức ăn ở ngay trước mắt, Luna dẫn theo 2 con non chỉ có thể chịu đói. Không có thức ăn, chúng sẽ không thể vượt qua mùa đông. Luna chỉ còn cách dẫn con tìm đến nơi ít cạnh tranh hơn. Hẻm núi tuy không có mối đe dọa từ gấu đực, nhưng số lượng cá hồi năm nay lại ít đến đáng thương. Dù ở đây đều là gấu nâu cái, nhưng vẫn tồn tại phân chia thứ bậc. Đứng đầu là nữ hoàng thác nước. Về sức mạnh, nó có thân hình lớn nhất, đương nhiên được hưởng vị trí bắt cá tốt nhất. Nữ hoàng thác nước là kẻ thống trị tuyệt đối ở đây. Nó có thể quyết định ai được phép ăn ở nơi này. Gấu cái tuy sẽ không săn giết gấu con, nhưng thể lực của Luna trước mặt nó rõ ràng không đáng kể. Để bổ sung năng lượng, ngay cả những mẩu vụn thừa dưới nước Luna cũng không nỡ bỏ qua. Đây cũng là lần đầu tiên bọn trẻ nếm được vị của thịt cá. Dù không thể gọi là ngon, nhưng đó cũng là thức ăn tốt nhất mà chúng có được lúc này. Trên đường di cư, cá hồi sẽ gặp đủ loại chướng ngại khó vượt qua. Sự tàn phá môi trường có thể khiến cả đàn cá không thể bơi ngược dòng. Cũng trong khoảng thời gian này, cơ thể cá hồi đang âm thầm thay đổi. Trước khi di cư, cá hồi ăn rất nhiều nhuyễn giáp dầu astaxanthin. Một sắc tố tương tự caroten sẽ được tích trữ trong cơ bắp. Một khi cuộc di cư bắt đầu, cá hồi sẽ ngừng ăn. Lúc này, quá trình trao đổi chất trong cơ thể tăng tốc, khiến sắc bạc trên da dần bị phân giải rồi biến mất, buộc cơ thể chuyển sang màu đỏ máu rực rỡ. Nếu không vượt qua được những chướng ngại phía trước, toàn bộ cá hồi sẽ chết tại đây. Một cơn mưa đến thật đúng lúc. Mực nước sông nhanh chóng dâng lên. Đàn cá hồi mắc kẹt lao đi như mũi tên. Chúng phải lập tức hành động bởi thời gian còn lại cho chúng không nhiều nữa. Những con gấu nâu đói khát đã chờ sẵn ở cửa sông từ lâu. Khắp mặt đất là những con cá hồi đỏ béo mẫm, đúng là món quà của trời. Để sinh sản, cá hồi phải vượt qua muôn trùng cửa ải. Còn những con gấu nâu đói khát đã đợi sẵn từ lâu.
Khi số lượng đạt đến một mức nhất định, gấu nâu chỉ cần há to miệng là đủ. Ở những nơi cá tập trung nhiều nhất, xung đột cũng dữ dội nhất. Khi những con gấu khác đang ăn ngấu nghiến, Luna đói khát chỉ có thể dẫn con đứng nhìn từ một bên. Nó phải chờ đến khi những con gấu khác ăn sạch rồi mới dám xuống. Những con gấu ăn no uống đủ lần lượt rời đi. Giờ cuối cùng cũng đến lượt gia đình Luna được ăn. Những gấu con đầy sợ hãi trước vùng nước xa lạ, nhưng chẳng bao lâu nữa chúng sẽ hoàn toàn yêu nơi này. Luna đói khát cuối cùng cũng kiếm được thức ăn. Ba mẹ con bắt đầu tận hưởng bữa ăn một cách ngon lành. Mỗi miếng Luna ăn vào đều làm tăng mạnh cơ hội sống sót của gấu con. Chỉ khi cơ thể nó tích trữ được mỡ, nó mới có thể mang đến cho các con nguồn sữa không ngừng. Khi thức ăn nhiều đến một mức nhất định, khẩu vị của Luna cũng trở nên kén chọn hơn. Xé lớp da cá ra, bên trong bọc một lớp mỡ mịn màng, mỗi miếng đều là một bữa tiệc năng lượng. Nó sẽ ưu tiên ăn phần giàu mỡ nhất, còn phần thịt cá còn lại thì bỏ luôn. Mật độ cá hồi dày đặc như vậy giúp giảm đáng kể năng lượng tiêu hao khi bắt cá. Những gấu con cũng bắt chước mẹ tập bắt cá. Những kỹ năng học được ở đây sẽ theo chúng suốt cả cuộc đời. Bữa tiệc cá hồi do thiên nhiên ban tặng này sẽ kéo dài suốt nhiều tháng. Trong khoảng thời gian đó, chúng phải ăn thật nhiều để bảo đảm mọi bộ phận trên cơ thể đều được lấp đầy bởi mỡ. Chỉ khi tích đủ một lớp mỡ dày như áo giáp, chúng mới có thể sống sót qua mùa đông dài lạnh giá. Sau hành trình cận kề cái chết, những con cá hồi còn sống đã tới được bãi đẻ. Lớp da đỏ giúp chúng dễ thu hút sự chú ý của con cái hơn. Để giành được một vị trí đẻ trứng lý tưởng cho bạn tình, cá hồi đực sẽ vì thế mà lao vào đánh nhau. Sau khi ghép đôi, chúng sẽ cùng dọn sạch lớp bùn cát. Môi trường thoáng đãng sẽ bảo đảm đủ oxy. Cá hồi cái có thể đẻ hơn 4.000 trứng trong một lần. Cá hồi đực sẽ phóng tinh để thụ tinh cho số trứng đó. Chuyến di cư này gần như đã tiêu hao sạch cả sinh lực của chúng. Chúng đã không còn sức để quay về. Hành trình di cư dài 2.000 km này vốn là một tấm vé một chiều. Sau khi hoàn thành sứ mệnh sinh sản, cá hồi sẽ dần chết đi. Sự ra đi của chúng giúp nhiều sự sống khác được tiếp nối. Những trứng cá hồi đã thụ tinh sẽ nở sau 30 đến 40 ngày. Nhưng bản năng di cư đã khắc sâu trong huyết mạch của chúng. Dù biết đây là hành trình đi đến cái chết, chúng vẫn không sợ hãi mà lao về phía sứ mệnh. Chớp mắt, mùa đông đã cận kề, nhiệt độ cũng lao dốc theo. Trong thế giới băng tuyết trắng xóa đã không còn nơi săn mồi của chúng nữa. Nhờ có bữa tiệc cá hồi này, lượng mỡ ba mẹ con tích trữ đủ để vượt qua mùa đông. Nhưng điều mà chúng không thể ngờ là số lượng cá hồi của năm sau lại sụt giảm thảm hại. Khi không còn nguồn năng lượng từ cá hồi, Luna sẽ phải làm sao để nuôi sống hai con non còn đang chờ ăn đây? Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusick duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.